Xin chào các bạn. Những cây hoa phong lan là loài cây nhiệt đới, có khả năng giữ hoa trên cành trong nhiều tháng. Để những bông hoa này lâu tàn, nụ hoa được nhiều hơn, hoa nở đậm màu, tươi đẹp và rực rỡ. Cây luôn phát triển được khỏe mạnh, xanh tươi tốt, rễ phát triển nhanh hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một phương pháp bón phân hữu cơ mới để cây mau phát triển rễ. Mầm hoa sẽ nhiều hơn, với một cách làm rất đơn giản và dễ. Bốn tuần một lần các bạn hãy dùng nước chúng ta phun sương để giữ ẩm cho lá. Cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá được cứng cáp, xanh tươi tốt hơn. Sau đó hãy cho nước vào đây. Các bạn cần phải để trong nước như thế này trong 45 phút để giúp cho những chiếc rễ chuyển sang màu xanh. Phân bón mới sẽ được hấp thụ dễ dàng, tốt hơn. Sau 45 phút, các bạn lấy ra. Và chúng ta cần phải tưới lại một lần nữa để giúp làm sạch các cặn muối trắng và những loại phân bón cũ còn tồn đọng trong chất trồng và rễ của cây. Cách làm này sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất rất nhanh. Sử dụng vỏ của 2 quả khoai tây và một lá lô hội. Các bạn cắt nhỏ ra. Cho vào nửa lít nước đun sôi. Các bạn sẽ để ở nơi mát sau 12 giờ. Sau 12 giờ, chúng ta hãy lọc lấy nước. Cho thêm vào 1 lít nước. Sau đó các bạn sử dụng nước này. Chúng ta sẽ chăm sóc cho những chiếc lá. Những chiếc lá sẽ luôn được xanh tốt.
Các bạn hãy lau dưới mặt lá để ngăn sự phát triển của các loại côn trùng. Chúng ta sẽ phun đều lên toàn cây hoa lan, thúc đẩy sự phát triển rất nhanh. Cách làm này sẽ giúp cho những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Sau đó chúng ta sẽ tưới vào chất trồng và rễ. Và chúng ta cần phải để trong 45 phút để dinh dưỡng hữu cơ này được bộ rễ hấp thụ tốt hơn. Sau 45 phút, các bạn hãy lấy chậu cây ra. Cây đã hấp thụ được các dưỡng chất cần thiết có trong dinh dưỡng hữu cơ này. Và điều cuối cùng, chúng ta hãy đặt cây ở những nơi có ánh sáng. Cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá luôn khỏe mạnh hơn. Rễ phát triển rất tốt. Mình có tạo nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và lựa chọn những ngôn ngữ phù hợp. Vì có chứa nhiều kali, sẽ thúc đẩy sự phát triển của những mầm hoa rất nhiều. Có chứa phosphor và canxi, thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Chúc các bạn luôn thành công để chúng ta có thể chăm sóc những cây hoa lan dễ dàng hơn. Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn chăm sóc được hoa lan, luôn có được rất nhiều hoa. Cây luôn xanh tốt, có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Có một cách chăm sóc hoa lan rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho cây luôn có được những cành hoa mới. Bằng loại phân bón mới này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn phát triển. Nó sẽ luôn xanh tốt, có rất nhiều rễ khỏe. Chúng ta tiết kiệm và sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Với cách làm đơn giản này, cành hoa hồi sinh nhiều hơn. Hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ. Hoa giữ trên cành được lâu hơn và nở đẹp quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một củ hành. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho hoa lan phát triển và có được nhiều hoa.
Hãy cho tất cả củ hành này vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan yếu có thể phát triển được rễ khỏe mạnh và luôn được xanh tốt như thế này, thì trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước cho cây. Và điều này sẽ giúp cho cây trao đổi chất, phát triển dễ dàng. Rễ sẽ được hồi sinh tốt hơn. Giúp cây dễ dàng hấp thụ phân bón. Và để trong 25 phút. Nếu không làm cách này thì những loại phân bón sẽ không có tác dụng. Dù trồng trên những loại chậu khác nhau, các bạn đều phải làm cách đơn giản này. Khi các bạn sử dụng cách làm này, sẽ giúp cho cây phát triển được xanh tốt, luôn được khỏe mạnh. Lá sẽ cứng cáp và cây sẽ không bị héo lá. Sau đó lấy ra. Và đây là cách để giúp cho những cây hoa lan được phát triển xanh và luôn được khỏe mạnh hơn. Những cây yếu sẽ có được rễ rất tốt. Khi làm cách này sẽ giúp loại bỏ các cặn muối trắng, làm sạch rễ và chất trồng, tạo điều kiện cho phân bón mới hấp thụ dễ hơn. Đây chính là nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển và không có hoa. Chất trồng rất bẩn. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ giúp cho phân bón mới được hấp thụ qua rễ rất nhanh. Và cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển luôn có được những chiếc rễ rất tốt. Một cách rất đơn giản để chăm sóc hoa lan tại nhà. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc bỏ cặn. Cho thêm vào 1 lít nước. Các bạn sử dụng thêm bột baking soda. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển. Và đây là chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa rất nhỏ như thế này. Phương pháp thứ nhất, hãy dùng nó để lau lá cho những cây hoa lan này. Và đây là một trong những cách rất đơn giản
để giúp cho cây luôn được xanh, luôn được khỏe. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Lá sẽ rất xanh. Hãy nhớ lau dưới mặt lá. Điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Hoa lan sẽ được xanh và khỏe hơn. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn được xanh. Điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho cây trao đổi chất rất dễ dàng. Những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh và tốt hơn rất nhiều. Cách 2 là hãy dùng nó để tưới phun sương cho cây. Sau đó hãy phun trực tiếp cho cây vào buổi sáng, không áp dụng vào ban đêm, giúp cho hoa lan yếu và chậm phát triển được xanh, được khỏe mạnh hơn. Các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Cây hồi sinh rễ rất tốt. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho cây hoa lan được phát triển và hồi sinh được rễ khỏe hơn. Và đến chiều thì những chiếc lá này sẽ khô lại. Cây sẽ luôn trao đổi chất và tốt hơn rất nhiều. Hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Cây sẽ rất khỏe và bền vững hơn. Lá mới phát triển rất tốt. Sau đó tưới vào gốc của cây. Có thể xen kẽ với những loại phân bón khác. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Và hãy để trong 20 phút. Phân bón hữu cơ luôn là nguồn dinh dưỡng để giúp cho cây bền vững, phát triển được nhanh hơn. Nó sẽ luôn xanh tốt và được khỏe mạnh hơn với loại dinh dưỡng này. Sau đó lấy ra và hãy để những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Nó giúp cho cây luôn được phát triển rất tốt. Những cây yếu vẫn hồi sinh được rễ khỏe mạnh. Và cách làm này sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh và rất tốt.
một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Hoa lan luôn được khỏe mạnh và được xanh tốt hơn với những cách làm rất dễ này. Và điều này cũng giúp cho cây hồi sinh và phát triển rễ rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và đây là loại dinh dưỡng hữu cơ mà rất dễ tìm tại nhà. Những cây rất yếu vẫn được phát triển rất tốt. Cây có rễ khỏe mạnh. Khi lá xanh, rễ phát triển tốt, nó sẽ giúp cho những cành hoa được hồi sinh dài, phát triển được khỏe mạnh hơn. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho hoa lan được phát triển dù là những cành hoa. Cây rất khỏe. Những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển tốt. Và nó giúp cho hoa giữ trên cành phát triển được tốt hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những phụ đề mà mình đã có chia sẻ. Và đây là loại dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan được hồi sinh. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công